Đồng chí Lục Thần, từ hôm nay trở đi, anh chính thức tiếp nhận chức vụ tối cao của sát quan. Kẻ nào vi phạm làm loạn trong lãnh thổ Long Quốc, anh đều có thể theo quy định mà xử lý, không cần phải báo cáo qua từng cấp. Ta muốn bầu trời này phải thật trong sáng, gió mát thổi qua, không còn vương lại chút bụi bẩn nào. Ta muốn Giang Sơn hùng vĩ này phải vững như Thái Sơn dưới sự trị vì của pháp luật. Anh có dám gánh vác trọng trách này không? Quyết không phụ sứ mệnh. Thanh trừng, tiêu diệt. Nửa giờ sau, phố tài chính thành phố Kinh Châu. Mẹ kiếp, cái đồ già mù quáng này. Không thấy xe của thiếu gia đây sao? Làm hỏng mấy bộ phận đắt tiền này trên xe của ta rồi. Ông có đền nổi không? Trời à, hắn ta còn có lương tâm không vậy? Bỏ đi, không lo cứu người trước mà lại lo cho cái xe của mình. Tên này đúng là xúc sinh mà. Ông lão đó trông như sắp không xong rồi. Hắn chính là tên phá gia chi tử của tập đoàn họ Triệu đó, Triệu Thiên Vũ. Cậy cha hắn là Triệu Vạn Nghĩa, người giàu nhất Kinh Châu. Bình thường đã coi trời bằng vung rồi, hôm nay đúng là táng tận lương tâm mà. Không câm miệng hết cho lão tử à? Tin hay không lão tử tới đây, cái mạng hèn quét rác của các người gom lại, lắp bánh xe cho thiếu gia đây, cũng là vinh hạnh của lão ta đấy. Em ngại thân phận của đối phương, những người qua đường đang giận dữ đành phải im lặng tại chỗ. Đây chính là sức mạnh của đồng tiền và quyền thế, đủ để khiến chính nghĩa phải cúi đầu trước hắn. Gọi xe cấp cứu đi ư? Giọng của Lục Thần không lớn, nhưng lại mang theo một tông giọng mệnh lệnh không thể nghi ngờ. Anh cảnh sát giao thông trẻ tuổi giật mình một cái, theo bản năng liền rút bộ đàm ra. Gọi xe cấp cứu cái gì chứ? Anh là ai mà lo chuyện bao đồng cái mạng của lão già này? Con không quý bằng lấp sơn xe của thiếu gia đây. Ta nói cho anh biết, hôm nay ông ta không đền cho ta 1 triệu tiền sửa xe thì chuyện này chưa xong đâu. Anh đâm trúng người ta rồi đấy. Ta đâm trúng người thì đã sao? Ở cái đất Kinh Châu này không có việc gì thiếu gia đây không dàn xếp được. Cha ta là Triệu Vạn Nghĩa, người giàu nhất Kinh Châu, anh hiểu không? Anh là cái thá gì chứ? Dám tới quản chuyện của thiếu gia đây à? Anh cảnh sát giao thông trẻ tuổi kia chạy lại. Tiên sinh, anh tốt nhất là đừng quản nữa. Vị này là Triệu công tử, chúng tôi không xử lý nổi đâu. Không xử lý nổi sao? Anh không thèm nói nhảm thêm một câu nào với Triệu Thiên Vũ nữa. Đối phó với hạng cặn bã này, giảng đạo lý là hành động ngu ngốc nhất trên thế giới này. Còng hắn lại. Còng Triệu công tử anh đùa quốc tế gì thế? Đừng nói là một cảnh sát giao thông nhỏ bé như tôi, ngay cả cục trưởng phân cục của họ tới đây, thấy Triệu công tử cũng phải khách khí khí đấy. Ha ha, còng ta sao? Mẹ kiếp, hôm nay anh quên uống thuốc rồi mới chạy ra đường à? Ở Kinh Châu này ai dám còng ta? Ai có thể còng ta nào? Tới đây, còng một cái cho ta xem nào. Hôm nay nếu anh có thể đeo cái thứ này lên tay thiếu gia đây, thiếu gia sẽ đi ngược chiều luôn cho anh xem. Quân chúng xung quanh cũng đều lắc đầu, cảm thấy người đàn ông áo đen này quá bốc đồng, quá không hiểu rõ nước ở Kinh Châu này sâu đến mức nào rồi. Tuy nhiên, giây tiếp theo, Lục Thần không thèm để ý đến sự khiêu khích của Triệu Thiên Vũ, mà chậm rãi lấy ra một tấm thẻ đen tuyền, cạnh thẻ dát hoa văn rồng màu vàng sẫm. Thẻ đen vân rồng. Bây giờ thi hành mệnh lệnh. Khi ánh mắt của anh cảnh sát giao thông trẻ tuổi chạm vào tấm thẻ đen đó trong khoảnh khắc, chiếc bộ đàm trong tay rơi bịch xuống đất, toàn thân run rẩy dữ dội. Đó là nỗi sợ hãi tột độ từ sâu trong linh hồn, không thể nào kiềm chế nổi. Ghi chép về quyền hạn cao nhất trong kho dữ liệu của anh ta như một dấu ấn khắc sâu vào trong đại não. Thấy thẻ này như thầy anh ta không dám nghĩ tiếp nữa. Sao hả? Sợ đến ngay người rồi à? Còn không mau cút đi. Ta nói cho anh biết, hôm nay không có 1 triệu thì... Lời của hắn còn chưa dứt, anh cảnh sát giao thông trẻ tuổi đột nhiên lao tới. Chiếc còng tay kim loại lạnh lẽo khóa chặt lấy tay Triệu Thiên Vũ, một thủ đoạn không thể tưởng tượng nổi. Còng rồi, thật sự còng rồi. Kẻ kiêu ngạo đến mức coi trời bằng vung, tự xưng cha là người giàu nhất đến Triệu Thiên Vũ, lại cứ thế bị một anh cảnh sát giao thông vô danh tiểu tốt còng lại ngay trên phố. Bản thân Triệu Thiên Vũ cũng hoàn toàn sững sờ. Mẹ kiếp, anh điên rồi à? Anh dám còng ta sao? Anh có biết ta là ai không? Cha ta là Triệu Vạn Nghĩa. Ta sẽ khiến cả nhà anh phải bay màu. Tuy nhiên, anh cảnh sát giao thông lúc này như biến thành người khác. Anh ta thì chặt lấy tay Triệu Thiên Vũ, mặc cho hắn có vùng vẫy hay nhục mạ thế nào. Nỗi sợ hãi trong ánh mắt đã được thay thế bằng một sự quyết liệt. Với tội danh lái xe gây nguy hiểm, cố ý gây thương tích, bắt giữ hắn quy án. Ngoài ra, thông báo cho bộ phận giao thông, chiếc xe này bị nghi ngờ cải tạo trái phép, sử dụng biển số giả, thu giữ toàn bộ. Do thưa trưởng quan, cảnh sát giao thông trẻ tuổi gấn thẳng lưng, như vừa nhận được chỉ thị tối cao nhất. Triệu Thiên Vũ dùng tay còn lại móc điện thoại ra, bắt máy gọi một dãy số. Chú Vương, là cháu đây, cháu bị người ta còng ở phố tài chính rồi. Là một thằng điên không biết từ đâu chui ra. Chú mau dẫn người tới đây cho cháu muốn hắn phải tiêu đời, ngay lập tức, ngay bây giờ. Vừa cúp điện thoại, hắn vừa trừng mắt đe dọa Lục Thần. Mày xong đời rồi, mày chết chắc rồi. Vương cục trưởng của chúng ta sắp tới nơi rồi, để xem hôm nay mày tiêu đời thế nào. Vương cục trưởng cục trưởng phân cục trung tâm thành phố. Vương Hải sao? Xong rồi, lần này đụng phải tấm sắt thật rồi. Ai mà không biết cục trưởng Vương Hải là khách quen của Triệu gia, kết nghĩa huynh đệ với Triệu Vạn Nghĩa chứ. Ông ta mà đến, người đàn ông áo đen bí ẩn này, em là sẽ gặp xui xẻo lớn rồi. Quả nhiên chưa đầy 5 phút sau, mấy chiếc xe cảnh sát hú còi lao tới. Ôi Triệu công tử, có chuyện gì thế này? Kẻ nào mù mắt mà dám ra tay với cậu? Vương Hải vừa nói, vừa định lấy chìa khóa ra, mở còng tay cho Triệu Thiên Vũ. Bộ mặt nịnh bợ đó khiến người ta nhìn mà phát tởm. Chú Vương, chính là hắn. Chính là cái thằng danh con này, chẳng nói chẳng rằng đã cho người còng cháu lại. Chú mau bắt hắn lại cho cháu. Cháu muốn tận mắt thấy hắn bị xử đẹp.
Lúc này Vương Hải mới chú ý đến Lục Thần đang đứng bên cạnh. Bản năng cảm thấy có điều gì đó không ổn. Nhưng cậy mình là người đứng đầu phân cục, lại là đang làm việc cho Triệu gia, nên khí thế vẫn còn rất lớn, bày ra một bộ mặt uy quyền quan trường. Đồng chí này, tôi là Vương Hải của phân cục trung tâm thành phố. Ở đây chắc là có hiểu lầm gì chăng? Triệu công tử tuổi trẻ tài cao, tính khí nóng này, nếu có chỗ nào đắc tội, tôi thay mặt cậu ấy xin lỗi anh một tiếng. Anh xem có thể nương tay một chút. Thả người ra trước để chúng tôi xử lý nội bộ được không? Nhóc con, thức thời chút đi, đừng để người ta phải mất mặt. Ông đến đây để xin tha cho hắn sao? Vương Hải ngẩn ra, lông mày nhíu lại. Tôi chỉ đến để xử lý công vụ thôi, để tránh sự việc bị xé ra to. Ồ, nói vậy là ông cho rằng việc đua xe đâm người ngay trên phố là chuyện nhỏ sao? Phải Vương Hải bị nghẹn lời, vội vàng cười giả là dĩ nhiên không phải chuyện nhỏ rồi, nhưng Triệu công tử cũng đâu có cố ý chứ. Sau chuyện này chúng tôi nhất định sẽ bảo cậu ấy tích cực bồi thường, dành cho người bị thương sự điều trị tốt nhất. Ông thấy mình và cha hắn đến Triệu Vạn Nghĩa có quan hệ rất tốt nhỉ? Lục Thần đột nhiên ngắt lời ông ta, hỏi một câu hoàn toàn không liên quan. Sắc mặt Vương Hải hơi biến đổi, ánh mắt có chút né tránh. Tôi và Triệu Đồng chỉ là bạn bè bình thường thôi. Bạn bè bình thường sao? Theo tôi được biết, ngày 15 tháng trước, tại câu lạc bộ Thiên Thượng Nhân Gian, ông đã nhận từ Triệu Vạn Nghĩa một tấm thẻ hội viên kim cương trị giá 3 triệu tệ. Thứ 6 tuần trước, trong tiệc sinh nhật con gái ông, thư ký của Triệu Vạn Nghĩa đã gửi tặng cho ông một chiếc Porsche Cayenne trị giá 2 triệu tệ. Tối hôm qua, ông còn cùng với Triệu Vạn Nghĩa ở sân đánh gôn Tây Sơn bàn luận về vấn đề thâu tóm khu chuyển phát nhanh phía nam thành phố. Khi Lục Thần nói xong câu cuối cùng, mặt Vương Hải đã cắt không còn giọt máu, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng như thác đổ từ trên trán xuống. Ông ta nhìn Lục Thần, ánh mắt tràn ngập vẻ kinh hoàng chưa từng có và sợ hãi. Những việc này mình làm kín kẽ như vậy mà. Người đàn ông này, rốt cuộc hắn là ai? Sao hắn lại có thể biết rõ một như thế chứ? Bí mật ấy, rốt cuộc anh là ai? Cái uy quyền quan trường mà ông ta hằng tự hào, cái chỗ dựa là Triệu gia mà ông ta cậy thế. Dưới ánh mắt băng giá nhìn thấu tất cả của Lục Thần, đã bị đập nát vụn, đến một mảnh vải che thân cũng không còn. Quân chúng và cảnh sát giao thông xung quanh cũng đều ngây người. Triệu Thiên Vũ cũng sững sờ, nhìn thấy chỗ dựa lớn nhất của mình là chú Vương, lúc này lại như một con chuột thấy mèo. Làm sao có thể chứ? Chú Vương là cục trưởng kia mà. Lục Thần không trả lời câu hỏi của Vương Hải, mà lấy ra một tấm thẻ chứng nhận màu đỏ thẫm và mở nó ra. Khi ánh mắt Vương Hải chạm vào 3 chữ tối cao của sát quan và con số hiệu 001 chói mắt kia, đại não ông ta nổ oanh một tiếng, hoàn toàn sụp đổ. Viện Cổ sát tối cao, cái cơ quan huyền thoại trực thuộc cấp cao nhất Long Quốc, độc lập với tất cả hệ thống hành pháp, tư pháp và quân sự đến cơ quan bí ẩn đó. Tối cao cổ sát quan, vị thần giám sát sở hữu đặc quyền tiền trảm hậu tấu, thượng cấp của mọi quan viên, quyền hạn vô thượng. Số hiệu 001. Điều này có nghĩa anh chính là người đứng đầu cơ quan này. Vương Hải không còn trụ vững được thân hình béo phệ của mình nữa, hai chân mềm nhũn, cả người ngã quỵ xuống đất như một đống bùn loãng. Ông ta lại bị dọa đến mức tè ra quần luôn rồi. Trưởng quan, tôi sai rồi. Tôi đáng chết, tôi có tội. Tôi không nên xin tha cho Triệu Thiên Vũ. Tôi đã nhận tiền bẩn của Triệu Vạn Nghĩa. Tội của tôi đáng muôn chết. Cầu xin trưởng quan tha cho tôi một mạng. Tôi xin khai báo hết. Tôi sẽ nói hết sạch. Đội trưởng Trương Quốc Đống đi tới. Khi anh ta nhìn thấy cảnh tượng kỳ quái tại hiện trường này, dù trong lòng đầy dẫy nghi hoặc, nhưng dưới sự thúc ép của sức mạnh quy tắc, Trương Quốc Đống vẫn ngay lập tức chào Lục Thần theo đúng điều lệnh. Báo cáo, đội hình sự nhận lệnh tới tập hợp, xin chỉ thị. Vừa rồi ông nói giúp Triệu Vạn Nghĩa chèn ép các hộ dân chưa di rời. Lão ta đã tặng ông một căn biệt thự phải không? Phải, ở biệt thự số 8 Thúy Hồ Sơn Trang. Trên sổ đỏ ghi tên vợ tôi, Trương đội phải không? Dạ có, thưa trưởng quan, lập tức chia ra một đội người, phong tỏa biệt thự số 8 Thúy Hồ Sơn Trang, khống chế toàn bộ người nhà của Vương Hải, thu thập chứng cứ, chia thêm một đội nữa, đưa ông lão bị đâm trúng kia đến bệnh viện tốt nhất, dùng bác sĩ giỏi nhất. Mọi chi phí tạm thời trích từ quỹ dự phòng của cục cảnh sát. Cuối cùng cũng có người nhớ đến tôi rồi. Những người còn lại đi theo tôi. Rõ, thưa trưởng quan. Cùng lúc đó, tại câu lạc bộ siêu xe đỉnh phong ở sân bay bỏ hoang ngoại ông phía tây, hội trưởng Lý Văn Phong, cha hắn là một trong những gã khổng lồ trong giới bất động sản ở Vân Thành, gia sản hàng chục tỷ. Phong ca, hôm nay sao Thiên Vũ vẫn chưa tới nhỉ? Không phải đã hẹn trước là sẽ đua với anh một trận sao? Thằng nhóc đó chắc lại ngủ quên ở đâu rồi. Cái trình độ gà mờ của nó mà cũng đòi so với ta sao? Ta chấp nó một tay nó cũng chẳng ngửi nổi khói xe của ta đâu. Ha, đúng thế mà. Kỹ năng lái xe của Phong ca ở Vân Thành chúng ta đúng là độc nhất vô nhị rồi. Lý Văn Phong rất hưởng thụ cảm giác được mọi người tung hô này. Đang định nói thêm vài câu ngông cuồng nữa, âm thanh gì thế? Chỉ thấy mười mấy chiếc xe đạp cảnh màu đen từ 4 phương 8 hướng bao vây toàn bộ sân bay bỏ hoang. Từng người đều được trang bị tận răng, tay cầm khiên chống bạo động và súng trường tấn công của các đặc cảnh. Những họng súng đen ngòm chĩa thẳng vào tất cả những người có mặt. Không được cử động, tất cả nằm xuống. Ôm đầu, cảnh sát đây, bỏ đồ trong tay xuống. Chỉ có Lý Văn Phong cậy thế gia đình mình, cố gượng đứng dậy. Các người làm cái gì thế? Có biết đây là nơi nào không? Có biết chúng tôi là ai không? Các người thuộc đơn vị nào? Gọi lãnh đạo các người ra đây. Ngay lúc này Lục Thần chậm rãi bước vào. Thiên Vũ, anh chính là Lý Văn Phong. Là ta, anh là ai? Dựa vào cái gì mà bắt anh em của ta? Lại còn dám dẫn người xông vào địa bàn của ta? Ta nói cho anh biết, cha ta là Lý. Chưa đợi hắn nói hết,
Một cú tát này lửa vang lên. Anh ơ, anh dám đánh ta, đánh ngươi. Hôm nay ta không chỉ đánh ngươi mà còn bắt ngươi nữa. Với các tội danh tụ tập trái phép, lái xe gây nguy hiểm, tổ chức đánh bạc quy mô lớn cùng nhiều tội danh khác, ta tuyên bố câu lạc bộ siêu xe đỉnh phong chính thức bị niêm phong từ hôm nay. Tất cả những người có mặt, bất kể nam nữ đều bị đưa đi điều tra. Toàn bộ xe liên quan đều bị thu giữ. Kẻ nào phản kháng sẽ bị khép vào tội cản trở công vụ, trấn áp tại chỗ. Anh là cái thá gì chứ? Dám niêm phong câu lạc bộ của ta sao? Ta nói cho anh biết anh tiêu đời rồi. Chỉ cần một cuộc điện thoại ta sẽ khiến anh ngồi tù một công. Và miệng, Trương Quốc Đống ngẩn người một lát. Nhưng sức mạnh quy tắc bắt buộc thi hành khiến anh ta không thể kháng cự mệnh lệnh này. Tiếng tát tai giòn giã vang dội. Hồi âm không dứt trên bãi sân bay vắng vẻ. Đưa đi hết cho tôi. Cảnh sát và đặc cảnh xông lên như hổ đói. Cô bạo áp giải bọn họ lên xe cảnh sát. Lục Thần lấy điện thoại ra, gọi vào một số điện thoại mã hóa. Tôi là Lục Thần. Lập tức trích xuất cho tôi toàn bộ tài sản dưới tên người giàu nhất Vân Thành đến Triệu Vạn Nghĩa, dòng tiền giao dịch cũng như toàn bộ lịch sử cuộc gọi trong 3 năm gần nhất. Ngoài ra, khóa vị trí của lão ta lại rõ. Dự kiến trong vòng 3 phút sẽ gửi toàn bộ vào thiết bị của ngài. Cúp điện thoại, ánh mắt Lục Thần hướng về phía trung tâm thành phố. Anh biết rằng sau khi bắt những con cá con tôm này, con cá lớn thật sự sắp bị kinh động rồi. Và ngay lúc này, trong văn phòng ở tầng thượng tòa nhà trụ sở tập đoàn họ Triệu, Triệu Vạn Nghĩa đang nghe một cuộc điện thoại từ trên tỉnh. Thư ký Trần, ngài cứ yên tâm, dự án phía nam thành phố đó, tập đoàn họ Triệu chúng tôi nhất định không phụ sự ủy thác, đảm bảo sẽ xây dựng thành công trình kiểu mẫu của toàn tỉnh. Vạn Nghĩa à, năng lực của anh thì lãnh đạo tin tưởng rồi, nhưng dạo này tình hình đang căng thẳng, anh làm việc gì cũng nên chú ý chừng mực một chút. Tôi hiểu mà. Triệu Vạn Nghĩa, tôi làm việc chẳng lẽ ngài còn không yên tâm sao? Tuyệt đối sạch sẽ, không để lại kẽ hở nào đâu. Cúp điện thoại. Nụ cười trên mặt Triệu Vạn Nghĩa càng thêm đắc thắng. Xong xuôi các mối quan hệ trên tỉnh rồi, miếng mồi béo bỏ trị giá hàng trăm tỷ ở phía nam đó đã nằm gọn trong túi của ta rồi. Triệu Vạn Nghĩa ta chính là ông vua không ngai của thành phố này. Ngay lúc đó, thư ký trưởng của lão Hớt Hải xông vào. Triệu tổng, không xong rồi. Xảy ra chuyện lớn rồi. Hớt Hải, còn ra thể thống gì nữa? Trời sập xuống rồi à? Còn nghiêm trọng hơn cả trời sập nữa. Vừa nhận được tin, thiếu gia Thiên Vũ bị cảnh sát bắt rồi. Phân cục nào bắt? Gọi điện cho Vương Hải đi, bảo ông ta thả người, đền thêm chút tiền là được rồi. Không phải phân cục đâu, mà ngay cả cục trưởng Vương Hải cũng bị bắt theo rồi. Ngươi nói cái gì? Rốt cuộc là chuyện thế nào? Nói cho rõ ràng xem nào. Cô thư ký đem toàn bộ sự việc đã xảy ra, kể lại ngọn ngành không sót chữ nào. Chỉ một câu nói mà điều động được toàn bộ lực lượng cảnh sát, lại còn có thể khiến một kẻ cáo già sợ đến mức tè cả da quần sao? Lai lịch của đối phương lớn đến mức không thể tưởng tượng nổi. Trả ngay cho ta. Tên áo đen đó rốt cuộc có thân phận gì? Lão nhanh chóng bình tĩnh lại, lập tức cầm lấy chiếc điện thoại bảo mật khác trên bàn, gọi vào số của thư ký Trần trên tỉnh vừa nãy. Theo lão thấy, chỉ cần quan hệ trên tỉnh vẫn còn, thì chút sóng gió nhỏ ở Vân Thành này chẳng đáng là bao. Tuy nhiên, điện thoại reo rất lâu nhưng không có người nhấc máy. Tin Triệu Vạn Nghĩa bỗng trùng xuống. Lão lại gọi vào một số khác của một nhân vật cấp cao mà lão đã cài cắm trong thành phố. Hello, lão Triệu à? Có chuyện gì thế? Trương Thị, con trai tôi Thiên Vũ và Vương Hải gặp chuyện rồi. Một tên áo đen bí ẩn. Lão Triệu, tôi cảnh cáo anh, chuyện này anh tuyệt đối đừng có nhúng tay vào. Một chữ cũng đừng hỏi, một người cũng đừng tìm. Cứ coi như chưa từng sinh ra được con trai này đi, nếu không thì chẳng ai cứu nổi anh đâu. Nghe những tiếng tút tút trong điện thoại, Triệu Vạn Nghĩa như bị sét đánh ngang tai, đứng ngay người tại chỗ. Lão nhận ra rằng có lẽ thật sự đã chọc vào một tồn tại mà lão tuyệt đối không thể đắc tội nổi rồi. Nhưng ngay sau đó, nỗi sợ hãi này đã bị sự phẫn nộ vô bờ bến thay thế. Triệu Vạn Nghĩa ta tung hoành ở Vân Thành mấy chục năm nay, từ một kẻ chân lấm tay bùn bò lên vị trí người giàu nhất hôm nay, sóng to gió lớn gì mà chưa từng thấy qua chứ? Lúc nào mà phải chịu uất ức thế này? Dám động đến con trai ta sao? Muốn chặn đường tài lộc của ta ư? Tốt lắm, một câu không cho ta nhúng tay vào sao? Để ta xem thử trên mảnh đất Vân Thành này, rốt cuộc là ai mới là người có tiếng nói nhất? Lão mạnh tay chụp lấy chiếc điện thoại bàn, nhấn nút nội bộ, bảo U Linh đến gặp ta. Ngay lập tức, ngay bây giờ. U Linh là đội lính đánh thuê tinh nhuệ lão chiêu mộ từ chiến trường Trung Đông, gồm 12 cự binh vương giải ngũ hợp thành, trang bị đỉnh cao, hành sự tàn độc, chính là thanh kiếm sắc bén nhất để lão xử lý. Chưa đầy 1 phút sau, đội trưởng đội U Linh đến Đổ Phu đã xuất hiện không tiếng động trong văn phòng. Ông chủ, ta không cần biết các anh dùng phương pháp bắt cóc hay hạ sát, đều không quan trọng. Ta muốn một người phải mất mạng. Một thanh niên mặc áo măng tô đen, hiện giờ có lẽ hắn đang dẫn theo con trai ta. Tìm thấy hắn, loại bỏ hắn và mang đầu hắn về đây cho ta. Ta sẽ trả cho anh 100 triệu đô la. Ông chủ, chỉ cần tiền trao trả múc, cho dù là thần tôi cũng hạ sát cho ông xem. Nhưng tôi cần ảnh và vị trí của hắn. Triệu Vạn Nghĩa đang định bảo thư ký đi tìm cách. Lúc này cô thư ký lại Hớt Hải chạy vào một lần nữa, ngón tay run rẩy chỉ ra ngoài cửa sổ, chỉ thấy trên quảng trường dưới chân tòa nhà công ty, không biết từ bao giờ đã đổ kín mít những chiếc xe cảnh sát và các đặc cảnh súng ống đầy đủ. Người đàn ông mặc áo măng tô đen đó đã khóa chặt chính xác vào văn phòng ở tầng thượng này. Ngay lúc đó, điện thoại riêng của Triệu Vạn Nghĩa reo lên, là một số điện thoại không xác định.
Lão run rẩy nhấn nút nghe. Triệu Vạn Nghĩa, ta cho ông 10 minute. Tự mình lăn xuống đây. Nếu không ta sẽ đích thân lên mời ông xuống đấy. Mẹ kiếp, báo cáo trưởng quan. Vòng vây đã hình thành. Tay súng bắn tỉa đã vào vị trí. Xin chỉ thị, theo tình báo, Triệu Vạn Nghĩa đã trở về trang viên từ nửa giờ trước và đã kích hoạt biện pháp an ninh cấp độ cao nhất. Lão ta. Đội lính đánh thuê 2 người đều đang ở bên trong trang viên. Lính đánh thuê sao? Tốt lắm. Đỡ mất công ta phải đi tìm từng đứa một. Những người bên ngoài nghe đây. Đây là lãnh địa tư nhân, được pháp luật Long Quốc bảo hộ. Các người đã có hành vi tụ tập trái phép, lập tức lùi lại ngay. Nếu không, chúng tôi sẽ áp dụng mọi biện pháp để bảo vệ quyền lợi của mình. Chúng tôi có quyền sử dụng binh khí hợp pháp. Nhắc lại một lần nữa, lập tức lùi lại, nếu không hậu quả tự chịu. Dám đe dọa chúng ta sao? Trên mảnh đất Long Quốc mà còn dám ta là từ cao cổ sát quan của Long Quốc đến Lục Thần. Bây giờ ta nghi ngờ nhân viên bên trong trang viên có hành vi bao che cho tội phạm. Hoạt động của băng nhóm tàng trữ binh khí. Ta ra lệnh cho tất cả người bên trong lập tức hạ vũ khí. Mở cửa đầu hàng. Ha ha ha. Tối cao cổ sát quan. Định hù dọa ai đấy? Lúc lão tử đánh trận ở Trung Đông, ngươi còn chưa biết nghịch bùn ở đâu đâu. Anh em, tặng cho đám cớm bên ngoài một món quà lớn đi. Chỉ thấy trên tháp canh của tường bao trang viên, một khẩu súng máy hạng nặng đã dàn trận sẵn, đột ngột phun ra một lưới lửa chí mạng, đạn dày đặc như cuồng phong bạo vũ, quay về phía lực lượng đặc cảnh. Các thành viên phản ứng cực nhanh, lần lượt tìm nơi ẩn nấp. Đám liều mạng này thật sự dám nổ súng trước. Tuy nhiên, đối mặt với cuộc tấn công bất ngờ này, Lục Thần lại chẳng thèm chớp mắt lấy một cái. Anh cứ thế tĩnh lặng đứng yên tại chỗ, mặc cho những viên đạn rít gào bay qua bên người. Khí độ Thái Sơn sụp đổ trước mắt mà sắc mặt không đổi đó, khiến cho tất cả các thành viên đặc cảnh đều cảm thấy một sự chấn động và kính sợ từ tận linh hồn. Khi đợt quét đầu tiên kết thúc, giọng nói ngông cuồng của Đồ Phu lại vang lên, nghe thấy chưa? Đây chính là câu trả lời của chúng ta. Có giỏi thì các người xông vào đây, ta bảo đảm mỗi người các người đều sẽ bị bắn thành cái sàng. Hắn tưởng rằng đợt uy hiếp vũ trang này đủ để dọa lui đám cảnh sát này. Nhưng lúc này, Lục Thần từ từ giơ tay lên, chỉ về phía cánh cổng sắt kiên cố vô cùng của trang viên. Mục tiêu: kiến trúc chính trang viên N, cho phép sử dụng tất cả vũ khí hạng nặng. San bằng nó cho ta. Ngay sau đó, trong đoàn xe phía sau, một chiếc xe bọc thép phá vây hạng nặng cải tiến đặc biệt từ từ tiến ra khỏi hàng. Nòng pháo công trình đen ngòm, khẩu kính đáng sợ bắt đầu từ từ nâng lên, nhắm chuẩn xác vào cổng chính trang viên. Đồ Phu nhìn thấy cảnh này, nụ cười trên mặt lập tức đông cứng lại. Đó là pháo công trình chỉ quân đội mới được trang bị. Tên điên này, bọn họ thật sự dám ở trong nội đô dùng loại vũ khí cấp độ này sao? Bọn hắn đã từng thấy uy lực của thứ này trên chiến trường. Đó căn bản không phải là thứ nhân lực có thể chống lại. Dưới một phát pháo, đừng nói là cổng, ngay cả tòa kiến trúc sau cổng đều sẽ bị bắn nát thành tro bụi. Khai hỏa, bắn hạ chiếc xe đó. Nhanh, súng máy hạng nặng trên tháp canh lại phát ra tiếng gầm rú. Đạn điên cuồng trút xuống chiếc xe bọc thép phá vây hạng nặng kia. Tuy nhiên, những viên đạn đủ để xé nát xe cộ thông thường kia bắn lên lớp giáp dày cộp của nó. Ngoài việc bắn ra một chuỗi tia lửa vô lực, ngay cả một vết sức trắng cũng không để lại nổi. Báo cáo trưởng quan, mục tiêu đã bị khóa, có thể khai hỏa bất cứ lúc nào. Khai hỏa, chỉ nghe thấy một tiếng âm vang dội. Vật thể khổng lồ bằng thép nặng vài tấn bị một phản lực không thể kháng cự đánh bay đi một cách tàn nhẫn. Tất cả mọi người đều bị cảnh tượng vượt ngoài sức tưởng tượng này làm cho khiếp sợ. Một phát pháo, chỉ đúng một phát pháo, cánh cổng trang viên họ Triệu kiên cố như bàn thạch đã bị đánh mở. Tất cả các đơn vị đột nhập, kẻ nào kháng cự, hạ sát không tha. Rõ, đội 1, đội 2 có xe bọc thép điểm trợ, xông vào cùng tôi. Đội 3, đội 4 bao vây hai cánh, lính bắn tỉa chiếm lĩnh điểm cao, hành động. Hàng chục cảnh sát đặc nhiệm vũ trang đầy đủ, xông vào pháo đài tội ác này. Đám lính đánh thuê trong trang viên cuối cùng cũng bừng tỉnh sau cơn chấn động. Đội trưởng chúng ta phải làm sao đây? Đội trưởng U Linh, Đồ Phu nhìn dòng tháp đặc cảnh đang tràn vào, trong mắt tràn đầy tuyệt vọng. Hắn biết tất cả đã kết thúc rồi. Sức mạnh vũ trang mà họ tự hào trước câu máy chiến tranh thực thụ chỉ là một trò đùa. Đầu hàng. Tuy nhiên, đã muộn rồi. Phát hiện mục tiêu hướng đông bắc, tháp canh có vũ khí hạng nặng. Khai hỏa, kèm theo mệnh lệnh. Trạm vũ khí điều khiển từ xa trên nóc xe bọc thép lập tức xoay chuyển. Một khẩu súng máy đồng trục phun ra lưỡi lửa chí mạng. Đồ Phu và đám thuộc hạ của hắn còn chưa kịp thét lên một tiếng, đã bị bắn thành xương máu trong nháy mắt. Đây là một cuộc nghiền ép không chút hồi hộp. Đám lính đánh thuê và bảo vệ trang viên còn lại hoàn toàn sụp đổ. Bọn chúng vứt bỏ vũ khí, quỳ xuống đất, ôm đầu, run rẩy cầm cập, không dám nảy sinh dù chỉ một ý nghĩ kháng cự. Báo cáo trưởng quan, kháng cự bên ngoài đã bị dọn sạch toàn bộ. Đội U Linh có 12 người, 7 người bị tiêu diệt tại chỗ, 5 người đầu hàng. Xin chỉ thị bước tiếp theo. Bên trong kiến trúc chính còn bao nhiêu người? Báo cáo, theo hình ảnh tầm nhiệt hiển thị, ngoài người làm còn có 36 vệ sĩ, tất cả đều có vũ khí, đang tập trung tại đại sảnh kiến trúc chính. Rất tốt, Lục Thần ngẩng đầu nhìn tòa biệt thự xa hoa kia một cái, dọn sạch mọi mối nguy hiểm. Ta muốn bắt sống Triệu Vạn Nghĩa. Sau đó, các đặc cảnh từ các hướng bao vây về phía kiến trúc chính. Bên trong biệt thự vang lên tiếng súng nổ kịch liệt, tiếng la hét và tiếng kính vỡ, kéo dài chưa đầy 3 phút.
Trong bộ đàm của Trương Quốc Đống, vang lên giọng nói của đội trưởng đội xung kích. Báo cáo trung tâm chỉ huy, tất cả vệ sĩ mang vũ khí đều đã bị khống chế. Chúng tôi đã đột nhập vào kiến trúc chính, phát hiện một mật đạo trong thư phòng. Sau cánh cửa là một lối đi, nhưng cửa lối đi là một cánh cửa hầm bằng hợp kim ta tân dày nửa mét. Cửa không ngầm, tất cả công cụ phá cửa của chúng ta đều vô dụng với nó. Tin Trương Quốc Đống thắt lại. Cửa hầm ngầm bằng hợp kim ta tân, đó là biện pháp an ninh cấp cao nhất của kho tiền ngân hàng. Một khi bị khóa chặt từ bên trong, gần như không thể mở ra từ bên ngoài. Chẳng lẽ hành động lần này lại thất bại trong gang tấc sao? Anh lo lắng nhìn về phía Lục Thần, lại phát hiện trên mặt Lục Thần thậm chí còn lộ ra một nụ cười lạnh đầy hứng thú. Nói với Triệu Vạn Nghĩa, ta cho lão 10 giây, tự mình cút ra đây. Sau 10 giây, nếu cửa không mở. Lục Thần dừng lại một chút, từ từ thốt ra mấy chữ khiến tất cả mọi người đều phải tê dại ra đầu. Ta sẽ dùng cả tòa biệt thự này làm quan tài cho lão. Lời nói lạnh lẽo không mang theo chút cảm xúc nào, thông qua bộ đàm cá nhân, vang vọng rõ ràng trước cánh cửa ở cuối mật đạo. Các thành viên đặc cảnh đang cầm thiết bị bộc phá. Nghe thấy lời này, tay cũng không nhịn được mà run lên một cái. Dùng cả tòa biệt thự làm quan tài, đây là sự bá đạo nhường nào, điên cuồng nhường nào. Họ không chút nghi ngờ, vị trưởng quan này tuyệt đối nói được, cũng làm được. 10E, lúc này trong mật thất, Triệu Vạn Nghĩa đang ngồi bệt trên chiếc ghế sofa da thật. Trên màn hình giám sát khổng lồ trước mặt lão, đang hiển thị mọi việc xảy ra bên ngoài trang viên. Điên rồi, hắn là một tên điên. Chỉ nữ, tiếng đếm ngược lạnh lẽo lại vang lên từ ngoài cửa, như tiếng chuông đòi mạng nện mạnh vào dây thần kinh mỏng manh của Triệu Vạn Nghĩa. Lão bản, phải làm sao đây? Chúng ta bị bao vây rồi. Khoảng cái gì? Đây là căn phòng an toàn cấp ngân hàng, dùng toàn hợp kim ta tân nhập khẩu từ Thụy Sĩ. Đừng nói là bọn chúng, ngay cả dùng tên lửa cũng không bắn thủng nổi. Lão gượng đứng dậy, đi tới trước cánh cửa hợp kim dày nặng, cào lên vào máy liên lạc ở cửa. Người bên ngoài nghe đây, ta là Triệu Vạn Nghĩa, ta không cần biết ngươi là củ sát quan gì. Ta cảnh cáo ngươi, lập tức đưa người của ngươi cút ngay. Ngươi có biết ta là ai không? Ngươi có biết mỗi năm ta nộp cho Long Thành bao nhiêu tiền thuế không? Ngươi có biết bạn bè của ta gồm những ai không? Thị trưởng Trương Minh Viễn là anh em kết nghĩa của ta. Lý Đại Nhân, Tổng đốc Giang Nam, tháng trước còn vừa mới ăn cơm cùng ta. Ngươi dám động vào một sợi lông tơ của ta, ta bảo đảm ngày mai ngươi phải cởi bộ đồ này ra mà cút xéo. Lão cố gắng dùng mạng lưới quan hệ và sức ảnh hưởng mạnh mẽ của mình để dọa lui đối phương. Đây là vũ khí bách chiến bách thắng của lão. Tuy nhiên, thứ lão nhận được chỉ có tiếng đếm ngược không chút gợn sóng của Lục Thần. 3, 2, 1 đời hết giờ. Trương Quốc Đống thông báo phía sau, điều 2 chiếc trực thăng vũ trang Black Hawk tới đây, lắp tên lửa chống tăng hên phẳng. Mục tiêu vào biệt thự này, vào sạch từng tầng một cho ta. Rõ. Trương Quốc Đống lập tức cầm bộ đàm lên, bắt đầu truyền đạt mệnh lệnh. Trực thăng vũ trang, tên lửa hên pha, dùng tên lửa diệt xe tăng để bắn biệt thự của ta. Tên điên này đúng là một tên điên triệt để. Hắn không phải đang nói đùa, hắn thật sự muốn hạ sát mình. Một tập xem chưa đã, hãy nhấn vào góc dưới bên trái video ghi mở trang chủ để xem thêm vài tập nữa nhé. Bạn có tin không? Tôi hạ lệnh, một phát pháo đánh bay cánh cửa hợp kim biệt thự của thủ phú tại chỗ. Nhưng đối phương lại trốn vào mật thất có cấp độ an ninh cao hơn. Cứ ngỡ tôi sẽ dừng tay tại đó, nhưng tôi lập tức hạ lệnh, chuẩn bị điều trực thăng vũ trang, các quân sự trang bị tên lửa hên pha đến để oanh tạc mật thất. Nghe thấy vậy, vị thủ phú hoàn toàn không ngồi yên được nữa. Trực thăng vũ trang, tên lửa hên pha, dùng tên lửa diệt xe tăng để bắn biệt thự của ta. Tên điên này đúng là một tên điên triệt để. Hắn không phải đang nói đùa, hắn thật sự muốn hạ sát mình. Đừng ơi, đừng khai hỏa, tôi mở cửa ngay đây. Nỗi sợ hãi cái chết đã hoàn toàn đánh sập phòng tuyến tâm lý của Triệu Vạn Nghĩa. Lão run rẩy nhấn vào nút màu đỏ để mở cửa. Triệu Vạn Nghĩa, lão đã bị bắt. Nhóc con, ngươi giỏi lắm, ngươi thật sự giỏi lắm, ngươi sẽ phải hối hận. Ta bảo đảm, ngươi chắc chắn sẽ vì hành động ngày hôm nay mà phải trả cái giá vượt ngoài sức tưởng tượng của ngươi. Dẫn đi, cứ như vậy. Thủ phủ Long Thành Triệu Vạn Nghĩa đã bị bắt giữ công khai. Tin tức lập tức lan truyền khắp mạng xã hội Long Quốc. Vô số đại gia và người có quyền lực khi thấy tin này đều lộ vẻ kinh hãi. Rất nhiều người trong số họ đều có mối liên hệ mật thiết với Triệu Vạn Nghĩa. Bây giờ Triệu Vạn Nghĩa đang ngã ngựa, người tiếp theo sẽ là ai? Trong nhất thời, ai nấy đều tự cảm thấy bất an. Điện thoại riêng của Trương Quốc Đống trong xe như phát điên mà đổ chuông không ngừng. Trưởng quan, là điện thoại của thị trưởng Trương Minh Viễn. Ông ấy muốn hỏi xem rốt cuộc chuyện này là thế nào. Bầu không khí trong xe lập tức hạ xuống điểm đóng băng. Tất cả mọi người đều biết, áp lực thực sự bây giờ mới chỉ bắt đầu. Bảo ông ta đợi đấy. Tin Trương Quốc Đống chấn động, lập tức hiểu rõ ý của Lục Thần. Anh nhấn nút nghe, nói bằng một giọng điệu cứng rắn chưa từng có. Thị trưởng Trương đó sao? Thật xin lỗi, Lục trưởng quan đang phá án, không dành để nghe điện thoại. Còn về Triệu Vạn Nghĩa, lão ta sẽ sớm được đến nơi mà lão ta nên đến. À đúng rồi, tiện thể nhắc nhở ngài một câu, ngài cũng hãy cứ đợi đấy. Nói xong, không đợi đối phương trả lời, Trương Quốc Đống trực tiếp dập máy. Dù cả người anh đang vô cùng căng thẳng, nhưng một cảm giác sảng khoái chưa từng có trào dâng trong lòng. Đi theo một vị trưởng quan như thế này, thật sự là quá mực kích thích rồi. Thông báo cho trung tâm thẩm vấn chuẩn bị phòng thẩm vấn số 1. Ngoài ra, bảo bên pháp y và bộ phận kỹ thuật túc trực ngay lập tức. Trưởng quan, bây giờ đang là đêm, đêm còn dài lắm. Ta sợ đi muộn một chút thì vài bằng chứng sẽ bị người ta tiêu hủy mất. Bây giờ, chúng ta hãy trò chuyện chút nào.
Bắt đầu từ vụ nữ sinh đại học Vương Thiến mất tích 3 năm về trước. Nói cho ta biết, xác cô ấy bị lão chôn ở đâu? Làm sao hắn biết được cái tên này? Chuyện này mình đã làm vô cùng kín kẽ. Tất cả những người biết chuyện, tất cả dấu vết đều đã được mình dùng tiền và quyền lực xóa sạch rồi. Tôi không biết ngài đang nói gì. Vương Thiến, Lý Thiến gì đó, tôi không quen một ai cả. Ngài đây là vu khống, là vu oan giá họa. Lão muốn xảo quyệt chối tội. Nhưng lúc này, tuyệt đối chân ngôn trong tam đại quy tắc lực của Lục Thần kích hoạt một luồng sức mạnh quỷ dị không thể kháng cự, xuất phát từ tận sâu trong linh hồn. Ngay lập tức tước đoạt quyền kiểm soát cơ thể và ngôn ngữ của lão. Thi thể của cô ta ở tòa Anh, khu biệt thự Hoàng gia số 1 bỏ hoang ở phía tây thành phố. Dưới hồ bơi của tòa biệt thự Anh, tôi đã dùng 11 măng đúc cô ta vào bên trong. Mình vừa nói cái gì vậy? Mình lại tự mình nói ra bí mật chôn giấu sâu nhất trong lòng sao? Đã nói ra mất rồi. Lão kinh hãi nhìn người đàn ông không chút biểu cảm ở đối diện. Ma quỷ, người đàn ông này là ma quỷ. Lục Thần đối với kết quả này dường như không có chút bất ngờ nào. Câu hỏi tiếp theo, 5 năm trước, đối thủ cạnh tranh của lão, chủ tịch tập đoàn Hoành Đạt là Lý Hoành, trên đường lái xe về nhà bị mất phanh, lao xuống vực tử vong. Là lão làm, đúng không? Đồng tử Triệu Vạn Nghĩa lại co rụt mạnh một cái. Chuyện này còn bí mật hơn cả vụ của Vương Thiến. Lão định xảo ngôn lần nữa, nhưng miệng của lão căn bản không nghe theo sự điều khiển. Là tôi đã mua chuộc tài xế bên cạnh ông ta, giở trò trên ống dầu phanh của ông ta. Lão đã hối lộ thị trưởng Trương Minh Viễn bao nhiêu tiền? Tiền được tính cả thảy, cộng lại có khoảng 300 triệu tiền mặt và một căn biệt thự ở nước ngoài. Vụ cưỡng chế phá rỡ ở phía nam thành phố làm chết 3 người. Là lão phái người làm sao? Là tôi bảo người của Hắc Hổ Bang đi xử lý. Quỹ từ thiện Hoàng gia dưới tên lão đã dở bao nhiêu tiền đen? Mỗi năm khoảng 2 tỷ. Triệu Vạn Nghĩa trước sức mạnh của tuyệt đối chân ngôn, không có bất kỳ sự kháng cự nào, đem tất cả tội ác trong mấy chục năm qua, từng ly từng tí khai ra toàn bộ. Đừng hỏi nữa, xin ngài đừng hỏi nữa. Tôi là một con súc vật, tôi là một con quỷ, tôi có tội. Tôi khai hết rồi, xin ngài cho tôi một cái chết nhanh chóng đi. Lục Thần nhìn Triệu Vạn Nghĩa đã hoàn toàn sụp đổ, trong ánh mắt vẫn không có một chút gợn sóng nào. Ngay khi định kết thúc cuộc thẩm vấn, anh chợt thấy ở cuối hồ sơ có viết dưới tên Triệu Vạn Nghĩa có một câu lạc bộ tư nhân tên Thiên Thượng Nhân Gian. Anh hỏi một câu nằm ngoài kế hoạch. Thiên Thượng Nhân Gian ngoài ăn uống và giải trí ra, còn cung cấp dịch vụ đặc biệt nào nữa? Nơi đó không phải là câu lạc bộ, nơi đó không chỉ là sòng bạc, mà còn là một sàn đấu giá. Ánh mắt Lục Thần cuối cùng cũng có một chút thay đổi, trở nên sắc lẹm. Đấu giá cái gì? Cái gì cũng đấu giá, tiền bạc, quyền lực, cổ vật, thậm chí còn đấu giá cả con người. Sòng bạc đó không phải của tôi chỉ là một cổ đông nhỏ. Chủ nhân thực sự của nó là ông trùm thế giới ngầm Long Thành Đế Mặt Quỷ. Hắn mới là con quỷ thực sự. Tất cả chúng tôi chỉ là con rối trong tay hắn. Cái tên Mặt Quỷ đối với giới chức Long Thành mà nói, giống như một cơn ác mộng không thể xua tan. Hắn giống như một bóng ma ẩn mình trong thế giới ngầm Long Thành, thao túng sòng bạc ngầm và mạng lưới tội phạm lớn nhất, đen tối nhất của thành phố này. Bất kỳ ai cố gắng điều tra hắn, cuối cùng đều nhận lấy kết cục không chết thì cũng tàn phế. Trương Quốc Đống bất chấp quy tắc của Lục Thần là không được tự ý vào lúc đang thẩm vấn riêng. Anh xông vào phòng thẩm vấn. Trưởng quan, chúng ta đã theo dõi Thiên Thượng Nhân Gian từ lâu, nhưng an ninh của nó vô cùng nghiêm ngặt. Việc xâm nhập của hội viên mới luôn không có bằng chứng, nên không thể triệt phá. Nay đã có lời khai của Triệu Vạn Nghĩa, xin ngài hạ lệnh niêm phong sòng bạc tội ác này ngay lập tức. Lục Thần từ từ ngẩng đầu lên, nhìn thời gian trên đồng hồ đeo tay, 3 giờ sáng. Lập tức điều động tất cả lực lượng cảnh sát hiện có của tổng cục, đồng thời thông báo cho quân khu, ta cần một tiểu đoàn binh lực hỗ trợ chúng ta phong tỏa vòng ngoài. Tất cả thiết bị liên lạc phải được mã hóa, chặn toàn bộ tín hiệu trong vòng bán kính 5 km quanh câu lạc bộ. Mật danh hành động: Lôi Đình. Mục tiêu: Thiên Thượng Nhân Gian. Vào giây phút này, năng lực chấp hành tuyệt đối của Lục Thần được phát huy đến cực điểm. Các bộ phận nhận được mệnh lệnh, không hề có bất kỳ thắc mắc hay trì hoãn nào. Vô số xe cảnh sát từ khắp các ngõ ngách trong thành phố rít gào lao ra, tập trung về cùng một đích đến. Lúc này, tại câu lạc bộ Thiên Thượng Nhân Gian, bên trong phòng VIP sâu nhất của sòng bạc ngầm, lão bản, bên phía Triệu Vạn Nghĩa xảy ra chuyện rồi. Khoảng 1 giờ trước, lão ta đã bị một người tên Lục Thần là tối cao cổ sát quán bắt đi. Toàn bộ trang viên đều bị san phẳng. Lục Thần, đúng vậy. Nghe nói quyền lực rất lớn, đến cả thị trưởng Trương cũng một lũ phế vật. Con chó Triệu Vạn Nghĩa này nuôi dưỡng bao nhiêu năm, cũng đến lúc nên xử lý rồi. Vừa hay lão ta biết quá nhiều thứ. Vậy bây giờ chúng ta không cần quan tâm đến lão ta sao? Chỉ là một tên hề nhảy nhót mà thôi, không gây ra được sóng gió gì đâu. Đợi trời sáng, tìm người để nói chuyện với vị cổ sát quan gì đó kia. Thứ gì có thể giải quyết bằng tiền thì đều không thành vấn đề. Hắn vô cùng tự tin vào vương quốc tội lỗi mà mình đã dày công xây dựng nên. Tuy nhiên, ngay khoảnh khắc hắn vừa dứt lời, một tiếng nổ lớn như trời long đất lở truyền tới từ trên đỉnh đầu bọn họ. Có chuyện gì vậy? Động đất sao? Lão bản, không xong rồi. Là cảnh sát, chính là bọn họ. Bọn họ trực tiếp dùng thuốc nổ đánh sập cổng chính và trần nhà câu lạc bộ của chúng ta. Nổ tung hết rồi. Cái gì? Không đợi hắn kịp phản ứng, lựu đạn cay và lựu đạn chóng bị ném vào ống thông gió. Khói độc và ánh sáng cực mạnh quét qua toàn trường. Đặc cảnh áo đen đeo mặt nạ phòng độc từ cái lỗ lớn bị nổ tung trên trần nhà nhanh chóng đu dây trượt xuống. Cảnh sát đây, không được cử động. Tất cả nằm xuống. Ôm đầu.
Những đại gia quyền quý ngày thường cao cao tại thượng lúc này đều run rẩy nằm rạp dưới đất. Báo cáo trưởng quan, sòng bạc đã được kiểm soát hoàn toàn. Tại hiện trường đã bắt giữ 312 đối tượng tham gia đánh bạc, thu giữ 1,3 tỷ tiền mặt, thu giữ 50 kg các loại bột trắng. Ngoài ra, trong mật thất sâu trong sòng bạc, chúng tôi còn phát hiện 12 người phụ nữ bị giam giữ trái phép. Ánh mắt Lục Thần lập tức lạnh lẽo xuống. Anh quét mắt toàn trường, nhưng không nhìn thấy kẻ đeo mặt nạ mặt quỷ kia. Mặt quỷ đâu? Sắc mặt Trương Quốc Đồng biến đổi. Các đơn vị chú ý nhân vật mục tiêu. Mặt quỷ có thể đã nhân lúc hỗn loạn bỏ trốn, lập tức phong tỏa tất cả lối ra, không được để lọt một con ruồi nào. Báo cáo. Giám sát bãi đậu xe ngầm cho thấy 5 phút trước, có một chiếc Mercedes bọc thép màu đen đã tông thẳng qua vòng phong tỏa bên ngoài của chúng ta. Tim Trương Quốc Đồng thắt lại một cái, lập tức nhìn về phía Lục Thần. Trên mặt Lục Thần lại lộ ra một nụ cười lạnh lẽo. Chạy sao? Anh lấy điện thoại ra, gọi vào một số điện thoại mã hóa. Tôi là Lục Thần, ủy quyền hệ thống vũ khí thiên cơ. Khóa một chiếc Mercedes bọc thép màu đen biển kiểm soát Giang Nam Mai đến 88.888. Nói với hắn, nếu trong vòng 3 phút không dừng xe đầu hàng, ta sẽ khiến hắn cùng với chiếc xe hoàn toàn bốc hơi khỏi thế giới này. Một tập xem chưa đã, hãy nhấn vào góc dưới bên trái video ghi mở trang chủ để xem thêm vài tập nữa nhé. Bạn có tin được không? Vị thủ phú tài lực ngút trời lại bị tôi bắt giữ tại chỗ. Nhưng trong quá trình thẩm vấn lại tình cờ biết được, đối phương chẳng qua chỉ là một con rối bị kẻ khác thao túng, và kẻ đứng sau thực sự là kẻ khiến cả giới cảnh sát Long Thành phải em dè, chính là ông trùm của thế giới ngầm Quỷ Diện. Tôi lập tức điều động nhân lực ngay lập tức đột kích sao huyệt của Quỷ Diện. Ai ngờ đối phương đã thừa cơ hỗn loạn để bỏ trốn từ trước. Hắn lấy điện thoại ra, gọi vào một số được mã hóa. Tôi là Lục Thần, ủy quyền hệ thống vũ khí thiên cơ. Phó định chiếc Mercedes chống đạn màu đen mang biển số Giang Nam. Em. Nói với hắn nếu không dừng xe đầu hàng trong vòng 3 phút, tôi sẽ khiến hắn cùng chiếc xe hoàn toàn bay màu khỏi thế giới này. Cùng lúc đó, một chiếc Mercedes chống đạn màu đen đang trên đường phố Long Thành điên cuồng lao đi. Quỷ Diện vừa mới thoát khỏi cái bẫy trong xe, giật phát chiếc mặt nạ trên mặt ra. Lái nhanh lên, nhanh hơn nữa. Mày chưa ăn cơm à? Ông chủ, chúng ta đã bị nhắm tới rồi. Xe cảnh sát phía sau bám đuổi dai dẳng như chó điên vậy. Cắt đuôi bọn chúng đi, dùng mọi cách của mày để cắt đuôi bọn chúng. Quỷ Diện nhanh chóng bấm một dãy số đã thuộc lòng. Điện thoại reo rất lâu mới có người nhấc máy. Ai đấy? Có biết bây giờ là mấy giờ rồi không? Là tôi, thư ký Vương, cứu tôi với. Tôi gặp chuyện rồi. Một gã điên tên Lục Thần đã triệt hạ cơ sở của tôi. Bây giờ cảnh sát toàn thành phố đều đang truy đuổi tôi. Anh phải lập tức sắp xếp cho tôi rời khỏi thành phố ngay lập tức. Thư ký Vương ở đầu dây bên kia là quan chức cấp cao của Long Thành, vốn luôn là chỗ dựa lớn nhất của Quỷ Diện. Trước đây rắc rối lớn đến mấy, chỉ một cuộc điện thoại là xong. Lần này đầu dây bên kia im lặng đến đáng sợ. Quỷ Diện lợn, không ấy Triệu tiên sinh. Chuyện lần này tôi không giúp gì được cho ông đâu. Anh nói cái gì cơ? Thư ký Vương, tôi không hiểu anh đang nói gì nữa. Mỗi năm tôi đều đưa tiền cho anh. Ông tưởng lần này là vấn đề mà tiền có thể giải quyết được sao? Tôi nói cho ông hay, đúng 10 phút trước, điện thoại của tất cả cán bộ từ cấp sở trở lên trong thành phố đều đồng thời nhận được một tin nhắn từ đường dây bảo mật cao nhất. Nội dung chỉ có một câu: vụ án sòng bạc ngầm Long Thành do tối cao cổ sát quan Lục Thần tiếp nhận. Bất kỳ cá nhân nào cũng không được can thiệp. Kẻ vi phạm sẽ bị khép vào tội phản quốc. Tội phản quốc? Không ai, không thể nào. Triệu tiên sinh, ông tự lo liệu đi. Đừng gọi cho tôi nữa. Từ giờ trở đi, tôi hoàn toàn không quen biết ông. Điện thoại bị cúp một cách tuyệt tình. Quỷ Diện cuối cùng cũng hiểu ra, kẻ mà mình đắc tội hoàn toàn không phải hạng quan viên bình thường, mà là một diêm vương có thể thông thiên, có thể quyết định sự ra đi của hắn. Xong rồi, tất cả xong đời rồi. Ông chủ, phía trước. Ông nhìn phía trước kia, tiếng la thất thanh của tài xế đã kéo hắn trở lại từ vực thẳm tuyệt vọng. Quỷ Diện bỗng ngẩng đầu lên, nhìn qua kính chắn gió phía trước, ngay lập tức sững sờ tại chỗ. Chỉ thấy cách đó không xa là hai chiếc xe tăng chủ lực 99 hung tợn, họng pháo đen ngón đang lạnh lùng chĩa thẳng vào bọn họ. Bên cạnh là từng hàng binh sĩ với hàng nóng sẵn sàng và súng máy hạng nặng. Trận địa trong màn đêm đã dệt thành một tấm lưới đằng suốt. Đây đâu phải là cảnh sát đang truy bắt, đây rõ ràng là quân đội đang dẹp loạn. Quay đầu, mau quay đầu. Nhưng dù bọn họ có lao về hướng nào, thứ chờ đợi bọn họ cũng đều là bức tường đồng vách sắt tạo bởi thép và quân đội. Cả Long Thành dường như chỉ sau một đêm đã trở thành một chiếc lồng khổng lồ kiên cố bản thạch. Tài xế cuối cùng cũng sụp đổ, hắn đạp mạnh phanh một cái, dừng xe bên lề đường, không chạy thoát được nữa rồi. Ông chủ, sao mà chạy thoát được? Đây là thiên la địa võng mà. Đột nhiên ánh mắt dã rời vì sợ hãi của Quỷ Diện lại ngưng tụ một tia tàn nhẫn điên cuồng. Hắn bỗng từ dưới ghế ngồi rút ra một khẩu hàng nóng sa mạc ảnh kim đã lên nòng. Đồ vô dụng, ai bảo không chạy thoát được? Đâm cho tao, tìm một con đường rồi đâm mạnh qua cho tao. Dù có phải đâm vào một tòa nhà, mày cũng phải đâm ra một con đường sống cho tao. Nghe rõ chưa? Trong trung tâm chỉ huy tạm thời dựng trong sòng bạc ngầm, một sĩ quan cảnh sát phụ trách liên lạc đứng nghiêm trước Lục Thần. Báo cáo trưởng quan, theo chỉ thị của ngài,
Kế hoạch phong tỏa Thiên Võng Long Thành đã chính thức khởi động. Vào 15 phút trước, Trung đoàn Thiết giáp độc lập đóng tại Long Thành thuộc quân khu phía đông đã phong tỏa tất cả lối vào cao tốc và quốc lộ ra khỏi thành phố. Bộ Tư lệnh Cảnh bị Long Thành đã tiếp quản các đầu mối giao thông toàn thành phố, bao gồm ga tàu hỏa, bến xe khách. Chi đội cảnh sát biển Long Thành đã phong tỏa mọi tàu thuyền ra vào cảng. Đài radar không quân đã khóa định vùng trời thành phố, phối hợp với máy bay không người lái của cảnh sát tiến hành tuần tra tầm thấp 24/24 không ngừng nghỉ. Bất kỳ thiết bị bay nào chưa được cấp phép đều sẽ bị bắn hạ trực tiếp. Trời ơi, chỉ một cuộc điện thoại trong vòng ngắn ngủi mười mấy phút đã điều động được lực lượng vũ trang địa phương của cả 3 quân chủng hải lục, biến một siêu đô thị với dân số hàng chục triệu người thành một nhà tù thùng sắt thực sự. Cấp độ phong tỏa này thường chỉ thấy trong phim chiến tranh chống khủng bố, mà Trương Quốc Đống trong lòng hiểu rõ. Mục tiêu của Lục Thần tuyệt đối không chỉ là một tên quỷ diện. Anh đang mượn hành động lần này để thông báo sự hiện diện của mình với tất cả các thế lực đang ẩn mình trong bóng tối tại Long Thành. Đây là một lời tuyên bố bá đạo và mạnh mẽ đến nhường nào. Lục Thần bình thản nghe báo cáo. Như thể tất cả những điều này chỉ là chuyện nhỏ không đáng kể. Tổ trinh sát không người lái báo cáo vị trí mục tiêu. Báo cáo trưởng quan, hệ thống Thiên Nhãn đã thông qua mạng lưới giám sát đô thị khóa định thành công phương tiện mục tiêu, biển số xe là Mercedes chống đạn màu đen Long Uy 18888. Mục tiêu 5 phút trước đã cố gắng xông qua cửa ngõ cao tốc phía đông, thất bại. 3 phút trước cố xông qua đường cảng, thất bại. Hiện đang di chuyển tốc độ cao dọc theo đại lộ công nghiệp phía bắc. Hắn không chạy thoát được đâu. Ra lệnh cho tất cả các đơn vị truy kích đừng vội tấn công. Hãy lùa hắn về khu phế liệu công nghiệp số 7. Nơi đó là một nhà máy thép lớn đã bỏ hoang nhiều năm. Địa hình phức tạp, đường xá chằng chịt, nhưng tất cả lối ra đều có thể đến trên đầu ngón tay. Là địa điểm vây bắt tuyệt vời nhất. Theo mệnh lệnh của Lục Thần được ban xuống, tấm lưới truy bắt khổng lồ cấu thành từ những điểm sáng xanh đã thu hẹp và biến đổi một cách nhịp nhàng. Cùng lúc đó, chiếc Mercedes đang bỏ chạy dù có rẽ hướng nào hay đi đường tắt ra sao, cũng luôn tình cờ gặp phải xe cảnh sát. Chặn đường ở ngã tư tiếp theo, những chiếc xe cảnh sát đó không đuổi quá sát, cũng không tiến hành chặn bắt, mà chỉ ép bọn chúng phải liên tục đổi hướng. Tài xế cảm thấy mình không phải đang lái xe, mà là đang ở trong một bê cung khổng lồ, bị một bàn tay vô hình từng bước đẩy vào cái bẫy đã được giăng sẵn. Ông chủ, hình như chúng ta đang bị lừa đi vậy. Câm mồm, lau lại xe của mày đi. Quỷ diện sao lại không cảm nhận được chứ? Nhưng hắn đã không còn đường lui nữa rồi. Cuối cùng bọn họ bị ép vào một nhà máy bỏ hoang. Chiếc xe dừng lại trước một con ngõ cụt. Ngay lúc đó, vô số ánh đèn pha chói mắt đồng loạt bật sáng. Xe cảnh sát, đặc cảnh, xe bọc thép, thậm chí còn có 2 chiếc xe tăng từ trong bóng tối của nhà xưởng chậm rãi tiến ra, vây kín khu vực này không một kẽ hở. Trên bầu trời vang lên tiếng gầm rú đinh tai. 2 chiếc trực thăng cảnh sát đang bay treo lơ lửng. Người trong xe nghe rõ đây, các người đã bị bao vây rồi. Nhắc lại một lần nữa, các người đã bị bao vây rồi, quỷ diện. Trò chơi của ông kết thúc rồi. Lập tức xuống xe đầu hàng. Đó là lựa chọn duy nhất của ông. Tôi đầu hàng, tôi đầu hàng. Còn quỷ diện, khi nghe thấy giọng nói vừa quen thuộc vừa xa lạ đó, toàn thân run rẩy, dữ dội. Lục Thần, hắn nhìn chằm chằm ra ngoài cửa sổ xe, nhìn luồng sáng rực như ban ngày và vòng vây kín mít kia. Sắc mặt trắng bệch không còn giọt máu. Hắn biết mình đã thực sự trở thành ba trong hũ. Đầu hàng, trong mắt quỷ diện lóe lên một tia tuyệt vọng. Nhưng ngay sau đó, tia tuyệt vọng này đã bị một sự độc ác điên cuồng và mất kiểm soát hơn thay thế. Hắn nhìn vào chiếc vali xách tay màu đen, luôn không rời thân đặt ở ghế phụ. Quỷ diện phát ra một tràng cười trầm đục và điên loạn. Tiếng cười đó trong không gian xe đóng kín nghe vô cùng quỷ dị và chói tai. Muốn tôi đầu hàng sao? Lục Thần, anh quá coi thường tôi rồi. Anh tưởng bắt được tôi là thắng sao? Tôi nói cho anh hay, trò chơi chỉ mới bắt đầu thôi. Ông chủ, chúng ta đầu hàng đi. Tôi cầu xin ông đấy. Đầu hàng là đăng xuất đấy. Mày nghĩ những việc tao đã làm, đầu hàng mà có thể giữ được mạng sao? Đằng nào cũng bay màu. Tại sao không kéo thêm vài đứa theo cùng? Hắn chộp lấy chiếc vali xách tay màu đen, nghi ngờ có chứa bom kia. Một tập không đủ xem đâu. Góc trái dưới video ghim đầu trang còn mấy tập nữa đó. Hắn rõ ràng là hoàng đế không ai quỷ diện, kẻ khiến toàn bộ giới cảnh sát phải em dè. Này lại như con chó mất nhà, bị tôi dồn vào ngõ cụt của một nhà máy bỏ hoang. Này, anh xuyên không tới thế giới song song trở thành tối cao củ sát quan và nhận được tuyệt đối uy hiếp, tuyệt đối chấp hành và tuyệt đối chân ngôn, 3 đại quy tắc lực. Chỉ cần là người bị anh nhắm trúng, dù có trốn tới chân trời góc bể, cũng phải ngoan ngoãn tra tay vào còng. Ông chủ, chúng ta đầu hàng đi. Tôi cầu xin ông đấy. Đầu hàng là đăng xuất đấy. Mày nghĩ những việc tao đã làm, đầu hàng mà có thể giữ được mạng sao? Đằng nào cũng bay màu. Tại sao không kéo vài đứa theo cùng? Hắn chộp lấy chiếc vali xách tay màu đen, nghi ngờ có chứa bom kia. Hắn mạnh bạo mở chiếc vali đen ra. Bên trong không hề có bom hay hàng nóng, chỉ có những cuốn sổ cái được xếp ngay ngắn và một ổ cứng mã hóa màu bạc. Đây chính là át chủ bài của quỷ diện. Bên trong ghi chép đầy đủ suốt hơn 10 năm qua, từ một tên lưu manh đường phố leo lên ngôi vị hoàng đế ngầm Long Thành, về tất cả những giao dịch bẩn thỉu. Thứ này một khi bị phanh phui, đủ để khiến quan trường cả Long Thành xảy ra một trận đại địa chấn cấp 12. Quỷ diện rút ra chiếc điện thoại vệ tinh mã hóa đặc biệt, nhanh chóng thao tác các phím. Điện thoại này kết nối với một nhóm bí mật mà hắn đã lập ra từ lâu. Những người bên trong đều là những nhân vật tầm cỡ bị hắn nắm thóp suốt những năm qua.
Tất cả nghe rõ đây, tôi đang bị Lục Thần vây khốn tại nhà máy bỏ hoang. Số 7, hắn quyết ý xử đẹp tôi. Nếu tôi có mệnh hệ gì, tất cả các người cũng đừng mong thoát tội. Ô cứng này đã được liên kết với cảm biến nhịp tim. Chỉ cần nhịp tim của tôi ngừng đập quá 3 phút hoặc bị bắt giữ, toàn bộ bằng chứng sẽ tự động giải mã, đồng thời gửi tới ban kiểm tra kỷ luật, viện kiểm sát tối cao và 10 cơ quan truyền thông quốc tế lớn nhất. Tôi cho các người 1 giờ đồng hồ. Nếu trong 1 giờ tôi không thể rời khỏi Long Thành bình an, thì chúng ta hãy cùng nhau xuống địa ngục đi. Lời nói lạnh lẽo của quỷ diện khiến những kẻ đang nghe máy ngay lập tức thấy lạnh thấu xương. Họ biết rõ tên này nói là làm. Đám quyền quý đứng sau màn lập tức rơi vào hoảng loạn lo sợ. Cứu hắn, cứu bằng cách nào? Đó là thiên la địa võng do tối cao của sắc quan răng ra đấy. Không cứu hắn thì chờ mà thân bại danh liệt, nhà tan cửa nát. Cùng lúc đó, Trương Quốc Đống và những người khác cũng thông qua biện pháp kỹ thuật nghe lén được cuộc gọi liều chết này của quỷ diện. Trưởng quan, lần này rắc rối rồi. Hắn đang chó cùng rất dậu, muốn kéo cả tập đoàn lợi ích Long Thành lên cùng chiến hạm với hắn. Nếu thực sự để hắn tung những thứ đó ra, em rằng Long Thành sẽ loạn mất, quan trường biến động, lòng dân hoang mang, thậm chí có thể gây ra những phản ứng dây chuyền không thể dự đoán được. Tuy nhiên trên mặt Lục Thần không những không có chút lo lắng nào, ngược lại còn lộ ra một nụ cười lạnh lùng gần như tàn nhẫn, đe dọa. Hình như hắn đã nhầm lẫn một chuyện rồi. Hắn tưởng thứ hắn đang nắm trong tay là quả bom hạt nhân có thể cùng chúng ta chết chung sao? Nhưng trong mắt tôi, đó chẳng qua chỉ là văn bia trên mộ của chính hắn mà thôi. Lục Thần cầm thiết bị liên lạc lên, giọng nói lạnh lẽo không mang theo chút cảm xúc nào. Tất cả các đơn vị chú ý, mục tiêu cố chấp chống trả và đưa ra lời đe dọa khủng bố, tính chất vô cùng tồi tệ. Tôi ra lệnh tấn công. Trương Quốc Đống và các cảnh sát khác đều ngẩn người, cứ ngỡ mình nghe nhầm. Tấn công, vạn nhất thực sự kích động gã điên đó, khiến hắn để lộ tài liệu ra thì phải làm sao? Hậu quả đó ai có thể gánh vác được? Trưởng quan, xin hãy suy nghĩ kỹ. Lục Thần quay đầu lại, lạnh lùng liếc hắn một cái. Trương Quốc Đống cảm thấy như mình đang bị một dã thú tiền sử nhắm vào, máu trong người như sắt đông cứng lại. Mệnh lệnh của tôi cần phải nhắc lại lần thứ 2 sao? Trưởng quan, tổ phá nổ chuẩn bị, tay súng bắn tỉa khóa định mục tiêu. Ngay khi cửa xe mở ra, ưu tiên khống chế khả năng hành động của hắn, cho phép sử dụng vũ khí không gây thương mạng. Tổ đột kích 1, tổ 2 chuẩn bị bắt giữ. Bên trong chiếc Mercedes, quỷ diện vẫn đang chờ đợi phản hồi từ các đồng minh của mình. Hắn tin rằng dưới sự đe dọa bị tiêu diệt, những người đó nhất định sẽ tìm cách cứu hắn. Đột nhiên, tiếng nổ vang lên từ phía cửa xe chống đạn phía sau. Ngay lập tức là lựu đạn choáng, lựu đạn cay, ánh sáng trắng và khói bụi tức khắc tràn ngập khoang xe. Không được cử động. Giây tiếp theo, cả người quỷ diện đã bị một luồng sức mạnh khổng lồ lôi tuột ra khỏi xe. Từ lúc phá nổ đến khi bắt giữ, toàn bộ quá trình không quá 10 giây. Sự liều mạng điên cuồng của quỷ diện trước thực lực tuyệt đối của Lục Thần trông thật nực cười và yếu ớt. Lục Thần chậm rãi tiến lại gần, từ trong tay viên sĩ quan cảnh sát nhận lấy chiếc ổ cứng mã hóa màu bạc kia. Bây giờ thứ bên trong là của tôi rồi. Đưa người về, chuẩn bị một phòng thẩm vấn cấp cao nhất. Tôi muốn trực tiếp hỏi chuyện. Trương Quốc Đống trong lòng run lên. Hắn biết màn kịch hay thực sự giờ mới bắt đầu. Nhưng bí mật của quỷ diện sẽ không còn giấu giếm được nữa. Trưởng quan, vậy những thứ trong ổ cứng đó có công bố không? Tất nhiên rồi, nhưng không phải bây giờ và cũng không phải do hắn công bố. Khi nào công bố? Công bố những nội dung gì? Đều do tôi quyết định. Tại phòng thẩm vấn cao nhất Long Thành, Triệu Phú Quý, 42 tuổi, người bản địa Long Thành, 15 tuổi bỏ học, 20 tuổi vì tụ tập đánh nhau mà ngồi tù 3 năm. Sau khi ra tù bắt đầu lăn lộn tại các sòng bạc lớn. 30 tuổi thành lập câu lạc bộ ngầm Hoàng gia Vĩnh Lập, từng bước trở thành hoàng đế ngầm lớn nhất Long Thành. Lịch sử phất lên của ông rất đặc sắc. Giọng của Lục Thần rất bình thản, nhưng mỗi từ đều như một nhát búa nặng nề, giáng mạnh vào tim quỷ diện. Nhưng tôi không tò mò về việc ông leo lên bằng cách nào. Tôi chỉ tò mò là ai đã đứng sau luôn nâng đỡ ông, để ông leo được cao và vững như vậy. Bên ngoài phòng thẩm vấn, cứ để một mình trưởng quan Lục vào đó sao? Lỡ như cầm miệng. Việc thẩm vấn của trưởng quan Lục không cần bất kỳ ai can thiệp. Chúng ta chỉ việc xem, việc nghe và việc ghi chép. Miệng thì nói vậy, nhưng trong lòng hắn cũng đang lo sốt vó. Quỷ diện Triệu Phú Quý nổi tiếng là kẻ lì lợm. Năm xưa cảnh sát cũng đã bắt hắn vài lần, dùng đủ mọi biện pháp thẩm vấn, nhưng hắn một chữ cũng không hé môi. Cuối cùng đều vì không đủ bằng chứng mà bị chiếc ông che chở phía sau cứu ra ngoài. Muốn cãi bẫy lấy lời khai của tôi sao? Lục Thần, tôi khuyên anh đừng phí công vô ích nữa. Triệu Phú Quý tôi có thể lăn lộn được đến ngày nay ở Long Thành, dựa vào chính là cái miệng thép này đấy. Có giỏi thì anh đưa bằng chứng ra mà cho tôi đăng xuất đi. Muốn tôi phản bội anh em sao? Không có cửa đâu. Vậy sao? Tôi hỏi lại lần nữa. Kẻ cho ông sự bảo hộ lớn nhất, khiến ông có thể ngang ngược vô pháp ở Long Thành, thậm chí có thể bình an thoát khỏi cục cảnh sát. Kẻ là ông che chở cấp bậc cao nhất đó là ai? Lục Thần kích hoạt năng lực tuyệt đối chân ngôn. Quỷ diện phát hiện miệng của mình lại không thể khống chế được mà từng chữ một thốt ra ngoài là Phó cục trưởng thường trực cục công an Long Thành Lý Duy Minh. Khi hắn nói xong, ngay lập tức sợ hãi đến những người trên ghế thẩm vấn. Tất cả những người ngoài phòng thẩm vấn nghe thấy 3 chữ này đều như bị sét đánh ngang tai, đứng sững tại chỗ. Lý Duy Minh, người nổi tiếng là thiết diện vô tư, liên tục phá các vụ án lớn, được mệnh danh là hình mẫu của giới cảnh sát, Phó cục trưởng Lý, người mà 3 ngày trước còn tại đại hội toàn cục phát biểu đầy hào hùng, yêu cầu phải nghiêm khắc truy quét các ông che chở của thế lực đen tối. Phó cục trưởng Lý, ông ta vậy mà lại chính là chiếc ông che chở lớn nhất Long Thành sao? Chuyện này sao có thể không? Không thể nào, nhất định là nhầm lẫn rồi. Lãnh đạo cục, sao có thể là Trương Quốc Đống cảm thấy thế giới quan của mình trong khoảnh khắc này đã hoàn toàn sụp đổ. Lúc này Lục Thần từ trong phòng thẩm vấn bước ra ngoài, chuẩn bị xe.
Trưởng quan, chúng ta đi đâu? Trụ sở công an thành phố. Trưởng quan, ý của ngài là bây giờ đi bắt phó cục trưởng Lý sao? Nhưng theo quy định, bắt giữ cán bộ cấp bậc như ông ta cần phải xin lệnh từ Ủy ban kiểm tra kỷ luật và Viện kiểm sát. Có lệnh bắt giữ mới được hành động chứ ạ? Hơn nữa bây giờ có lẽ ông ta đang họp ở trong cục. Lục Thần quay người lại, ánh mắt lạnh lẽo đó khiến những lời tiếp theo của Trương Quốc Đống nghẹn lại trong cổ họng. Quy định sao có đây? Tôi chính là quy định lái xe. Cùng lúc đó, tại cục công an Long Thành, trong một phòng họp lớn của tòa nhà trụ sở, đầy ắp những người đứng đầu các bộ phận trong cục. Các đồng chí, vụ án xảy ra tại Hoàng gia Vĩnh Lập đêm qua, tính chất vô cùng tồi tệ, ảnh hưởng vô cùng xấu, chẳng khác nào một cái tát nảy lửa vào mặt lực lượng cảnh sát Long Thành chúng ta cả. Một sòng bạc ngầm phi pháp, vậy mà lại ngang nhiên tồn tại ngay dưới mắt chúng ta suốt bấy nhiêu năm trời. Đây là nỗi sỉ nhục của toàn thể cảnh sát Long Thành. Từ hôm nay thành lập ban chuyên án do đích thân tôi làm trưởng ban, tiến hành truy quét tận gốc tập đoàn tội phạm quỷ diện và ông dù sau lưng chúng, tiến hành truy quét đến cùng, tuyệt đối không bao che, tuyệt đối không nương tay. Những lời nói của ông ta khiến các cảnh sát có mặt tại đó đều sục sôi nhiệt huyết, đông loạt gật đầu đồng tình. Ngay lúc đó, cánh cửa phòng họp bị ai đó từ bên ngoài thô bạo đá văng ra. Các người là ai? Ai cho các người vào đây? Không biết ở đây đang tổ chức cuộc họp quan trọng sao? Thật là càn quấy. Cút hết ra ngoài cho tôi. Nếu là bình thường, một tiếng quát tháo của ông ta đủ để khiến bất kỳ cấp dưới nào cũng phải run rẩy chân tay. Nhưng Lục Thần đến mí mắt cũng không nhúc nhích, đi thẳng về phía vị trí chủ tọa của bàn họp. Các đội viên đặc cảnh nhanh chóng khống chế tất cả các lối ra của phòng họp, họng súng lạnh lẽo âm thầm chĩa vào từng người có mặt tại đó. Anh biết à, tôi bảo anh cút ra ngoài. Lục Thần không nói lời nào, chỉ chậm rãi rút ra một tấm thẻ căn cước màu vàng kim, rồi hờ hững ném lên bàn họp. Khi Lý Duy Minh nhìn thấy những chữ mạ vàng trên tấm thẻ đó, tối cao cổ sát quan, con người hắn co rụt lại dữ dội. Tối cao cổ sát quan, bộ phận chỉ tồn tại trong truyền thuyết, sở hữu đặc quyền tiền trảm hậu tấu tối thượng kia. Tại sao anh ta lại xuất hiện ở đây? Các cảnh sát khác trong phòng họp dù đứng xa, không nhìn rõ chữ trên thẻ, họ không thể tin nổi khi nhìn vào. Phó cục trưởng Lý vừa rồi còn vô cùng oai vệ, đầy chính khí ngời ngời, mà lúc này lại như một con chuột thấy mèo, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Lý Duy Dân, ông bị tình nghi tiếp tay cho thế lực đen tối, sở hữu khối tài sản khổng lồ không rõ nguồn gốc, lạm dụng chức quyền, bao che tội phạm cùng nhiều trọng tội khác, dựa theo sự ủy quyền của luật giám sát tối cao Long Quốc. Nay tôi chính thức tuyên bố. Ánh mắt của Lục Thần đột nhiên trở nên sắc bén như dao. Ông đã bị bắt, áp giải đi. Xem một tập vẫn chưa đã. Góc dưới bên trái video ghi mở trang chủ còn vài tập nữa đó. Tôi chỉ tùy ý lấy ra một cuốn sổ nhỏ. Người đàn ông vừa rồi còn đang hống hách, trong phút chốc hai chân bùn rủn, quỳ rạp xuống đất ngay tại chỗ, dẫn dắt tôi xuyên không đến thế giới song song, trở thành tối cao cổ sát quan, là sự tồn tại bí ẩn mà ai nấy đều khiếp sợ. Dừng tay, các người biết ông ấy là ai không? Các người thuộc bộ phận nào? Có lệnh bắt giữ không? Ai dám ngăn cản sẽ bị xử lý như đồng phạm. Mấy tay cảnh sát đang la hét lập tức câm miệng. Tôi không phải chủ mưu, tôi không phải kẻ lớn nhất. Bắt một mình tôi chẳng có ích gì đâu. Đứng sau mặt quỷ là lợi ích của cả Long Thành này. Nếu các người dám động vào tôi, cả quan trường Long Thành sẽ sụp đổ đấy. Hắn cố gắng tiết lộ thêm nhiều bí mật để đổi lấy một tia hy vọng sống. Không chỉ có mình tôi, còn có nhà họ Trương. Hắn còn chưa kịp nói hết câu đã bị một đặc cảnh nhanh tay lẹ mắt dùng tay bịt chặt miệng lại, rồi bị lôi mạnh ra khỏi phòng họp. Còn có nhà họ Trương, lãnh đạo cấp thành phố ở Long Thành họ Trương chỉ có vị đó. Chẳng lẽ ngay cả ông ta cũng liên can sao? Một viên cảnh sát dường như đang cố chấp, lấy hết can đảm đứng dậy. Thưa vị cấp trên này, ngài làm vậy là không đúng quy trình. Chúng tôi cần báo cáo lên cấp trên nghe chỉ thị. Anh tên là gì? Tôi tên Vương Kiến Quốc, là phó cục trưởng thường trực phân cục quận. Cha ông ấy, còn anh, dựa vào cái gì mà cha tôi? Tôi từng vì Long Thành mà đổ máu, tôi từng lập công vì nhân dân. Anh làm thế là lạm dụng chức quyền, tôi sẽ kiện anh. Mấy người vừa mới định ngăn cản kia, trả tất cả cho tôi. Bây giờ, tôi ra lệnh cho các người lập tức quay về văn phòng, đem tất cả hồ sơ liên quan đến vụ mặt quỷ, cùng toàn bộ hồ sơ vụ án Lý Duy Dân từng xử lý, tập tin máy tính, sổ sách tài chính, toàn bộ đem đi niêm phong, bàn giao cho đội của tôi xử lý. Nhớ kỹ, đây là mệnh lệnh. Năng lực tuyệt đối chấp hành của Lục Thần âm thầm phát động. Mấy người đó như những robot đã được lập trình. Rõ, thưa cấp trên. Sau đó họ quay người đi ngay, động tác đồng loạt nhất quán, ánh mắt cuồng nhiệt và kiên định. Vương Kiến Quốc nhìn đồng nghiệp của mình, một giây trước còn đang đứng nghiêm lý luận, giây sau đã biến thành người thực thi trung thành nhất. Máu huyết toàn thân như đông cứng lại. Thu giữ toàn bộ thiết bị liên lạc của mọi người ở đây, chuyên lập chặn tín hiệu. Ngoài ra, lập tức thành lập tổ chuyên án, rà soát toàn diện hệ thống công an thành phố Long Thành, tất cả những ai có giao dịch tiền bạc hoặc quan hệ mật thiết với Lý Duy Dân. Tôi muốn thấy danh sách đợt đầu trước khi trời sáng. Rõ, rất nhanh sau đó, cả phòng họp biến thành một cỗ máy khổng lồ, vận hành với hiệu suất cực cao. Mọi thứ đều nằm dưới ý chí của Lục Thần, diễn ra một cách trật tự và ổn định. Ở một diễn biến khác, Lục Thần đã thông qua quy tắc chi lực, tuyệt đối chân ngôn, tra hỏi ra kẻ đứng sau bảo kê cho Lý Duy Dân chính là thị trưởng Trương Khởi Sơn, thông báo cho mọi người chuẩn bị cắt lưới.
Điểm đến tiếp theo, khu nhà ủy ban thành ủy. Tôi muốn biến nơi đó thành một hòn đảo biệt lập. Một con ruồi cũng không được bay lọt ra ngoài. Rõ. Cùng lúc đó, tại văn phòng thị trường, khu nhà ủy ban thành ủy, nhận được tin Lý Duy Dân bị bắt. Trương Khởi Sơn cảm thấy như rơi vào hầm băng. Lý Duy Dân bị bắt rồi sao? Chuyện này làm sao có thể chứ? Rốt cuộc là ai? Là ai gan to bằng trời, có năng lượng lớn đến vậy, dám động vào người của ta ở Long Thành này? Ông ta cố gắng liên lạc với chỗ dựa trên tỉnh, nhưng phát hiện điện thoại hoàn toàn không gọi được. Thông báo luôn là đường dây bận. Một dự cảm không lành, như một con rắn độc quấn chặt lấy trái tim ông ta. Thị trường, xảy ra chuyện lớn rồi. Nói, vừa rồi bên bảo vệ gọi điện khẩn cấp. Nói bên ngoài có rất nhiều xe quân sự kéo đến, là xe bọc thép của quân đội đồn trú, đã bao vây toàn bộ lối ra vào của khu nhà ủy ban thành ủy rồi. Quân đội gì chứ? Họ muốn làm cái gì? Muốn làm phản sao? Ai cho họ cái quyền đó? Họ đã gửi cái này tới. Trương Khởi Sơn run rẩy mở phong bì ra. Tối cao cổ sát quan Lục Thần. Cơ quan bí ẩn chỉ tồn tại trong truyền thuyết mà cấp bậc như tôi cũng chỉ thỉnh thoảng mới nghe phong thanh qua. Họ thực sự tồn tại sao? Hơn nữa đã đến Long Thành rồi. Đã đến trước mặt tôi rồi sao? Xong rồi, tất cả muộn rồi. Thị trưởng, ngài sao vậy? Mau lấy trong két sắt văn phòng ngài ra. Chiếc điện thoại vệ tinh màu đỏ đó. Thừa lúc người của họ còn chưa vào tới đây, lập tức liên lạc với Bộ trưởng Vương ở Kinh Thành, nói với ông ấy Long Thành xảy ra chuyện rồi. Bảo ông ấy bằng mọi giá phải cứu tôi, mau đi đi. Tôi đi ngay đây. Lưu Dương không dám chậm trễ một giây nào, dùng tốc độ nhanh nhất đời mình, lao về văn phòng riêng ở ngay sát vách, chốt chặt cửa phòng, tìm thấy chiếc két sắt điện tử ẩn trong một giá sách không mấy nổi bật, nhập một chuỗi mật khẩu phức tạp và dấu vân tay. Để mở nó ra, bên trong chỉ có một thiết bị liên lạc đặc biệt, toàn thân màu đỏ hỏa tinh chỉ to bằng lòng bàn tay. Điện thoại vệ tinh. Lưu Dương nhấn nút nguồn. Màn hình hiển thị đang tìm kiếm tín hiệu vệ tinh. Tuy nhiên, 3 giây trôi qua, vạch tín hiệu vẫn trống không. Chuyện gì thế này? Hắn vội lao đến bên cửa sổ. Qua khe hở của rèm cửa, hắn kinh hãi nhìn thấy trên bầu trời bên ngoài lại có một chiếc máy bay kích thước lớn hơn, hình dáng kỳ lạ đang bay treo trên cao. Dưới bụng chiếc máy bay đó thò ra đủ loại ăng đến ten hình thù quái dị. Máy bay tác chiến điện tử, đối phương thậm chí điều cả loại nền tảng áp chế và gây nhiễu. Tín hiệu khu vực cấp quân sự này đến đây sao? Họ muốn biến nơi này thành một hầm mộ điện tử, hoàn toàn cách biệt với thế giới bên ngoài. Đáng chết. Hắn biết việc tìm kiếm tín hiệu thông thường chắc chắn vô dụng. Hắn sực nhớ lại, lúc Bộ trưởng Vương giao điện thoại cho hắn, từng nhắc qua một câu, nếu gặp phải sự gây nhiễu toàn băng tần cấp cao nhất, có thể kích hoạt chế độ xung. Chế độ này sẽ nén toàn bộ năng lượng trong tức khắc, phát ra một luồng dữ liệu mã hóa cực ngắn nhưng có cường độ cực cao, giống như một thanh kiếm sắc bén xuyên thủng lá chắn tín hiệu. Nhưng cái giá phải trả là cách phát này sẽ tạo ra xung điện từ khổng lồ, rất dễ bị thiết bị giám sát của đối phương bắt được. Một khi bị bắt được, vị trí của anh sẽ bị lộ ngay lập tức. Đành liều vậy, đến nước này không còn đường lui nữa rồi. Hắn nhấn giữ một nút màu đỏ trên điện thoại vệ tinh. Dòng chữ trên màn hình lập tức thay đổi thành chế độ xung khởi động, đếm ngược 10 giây, 10, 9, 8. 10, 9, 8. Tiếng điện tử lạnh lùng như tiếng đếm ngược đòi mạng, gõ mạnh vào tim Lưu Dương. Hắn nhanh chóng soạn tin nhắn cầu cứu trên điện thoại. Bộ trưởng Vương, Long Thành biến động, tối cao cổ sát quan đột kích. Thị trưởng Trương đang nguy kịch, mau cứu viện. Cùng lúc đó, bên ngoài khu nhà ủy ban thành ủy, bên trong một chiếc xe chỉ huy di động màu đen, báo cáo cấp trên, giám sát được tín hiệu xung năng lượng cao bất thường, nghi là luồng dữ liệu mã hóa, đang cố gắng xuyên phá lá chắn của ta. Có thể khóa vị trí không? Thời gian duy trì tín hiệu quá ngắn, không thể tiến hành định vị tam giác, nhưng dựa theo mô hình suy giảm năng lượng để tính ngược lại, nguồn tín hiệu nằm ở tầng 7 đến tầng 9 của tòa nhà văn phòng chính. Hơn nữa, hành vi phát tín hiệu của đối phương đã gây nhiễu tức thời cho trường chặn của chúng ta. Chúng ta vừa chặn được một đoạn ngắn, phần đầu của gói dữ liệu. Giải mã được không? Đang thử nghiệm. Cấp độ mã hóa của đối phương rất cao, là cấp quân sự. Không được, không giải được. Nhưng thông qua phân tích giao thức bắt tay của gói dữ liệu, có thể xác định vệ tinh mục tiêu mà hắn cố gắng kết nối thuộc về quân khu Kim Thành. Hai chữ Kim Thành vừa thốt ra, không khí trong xe chỉ huy như đông đặc lại. Mọi người đều biết điều này có nghĩa là gì. Nhân vật liên quan đứng sau tấm lưới này đã vượt ra khỏi phạm vi Long Thành, chỉ thẳng vào trung tâm quyền lực của đế quốc. Tốt lắm, muốn truyền tin về Kinh Thành sao? Xem ra là một con cá lớn đây. Nếu phương pháp thông thường không tìm thấy, vậy thì dùng phương pháp nguyên thủy nhất. Đối phương đã một lần không thành công, chắc chắn sẽ có lần thứ hai. Canh chừng chặt máy quang phổ cho tôi, lần tới tín hiệu xuất hiện, cho dù chỉ có 0,01 giây, tôi cũng phải biết chính xác nó được phát ra từ căn phòng nào. Sau đó, anh quay sang đội đặc nhiệm phía sau. Tất cả đi theo tôi, chúng ta vào trong tòa nhà. Đích thân lôi con chuột này ra. Cùng lúc đó, lần phát đầu tiên ở văn phòng Lưu Dương thất bại. Tín hiệu bị chặn đứng, đang tích lũy năng lượng trở lại, chuẩn bị phát xung lần thứ hai. Lúc này Lục Thần dẫn theo các thành viên áp sát bức tường, nhanh chóng tiến đến cuối hành lang tầng 9. Đây chính là nơi đặt văn phòng thị trưởng và văn phòng thư ký, văn phòng thị trưởng, văn phòng thư ký, văn phòng phó thị trưởng.
Là phòng nào? Cấp trên, tín hiệu xung lần thứ 2 xuất hiện rồi. Mạnh hơn lần trước. Khóa mục tiêu, đã khóa. Dựa theo 3 nhóm, thiết bị dò tín hiệu siêu nhỏ bố trí trong tầng. Đối chiều chéo, nguồn phát nằm ngay phía trước ngài. Phòng thứ 2 bên tay trái, tầng 9. Văn phòng thư ký thị trưởng Lưu Dương, tìm thấy rồi. Anh lao nhanh đến trước cửa. Văn phòng thư ký tung một cú đá cực mạnh vào vị trí ổ khóa. Trong văn phòng, Lưu Dương bị tiếng động lớn đó làm cho kinh hồn bạt vía. Điện thoại suýt chút nữa rơi khỏi tay. Luồng dữ liệu đang gửi 88% may, bị lộ rồi, họ tìm thấy mình rồi. Hắn không kịp suy nghĩ gì nữa, chộp lấy điện thoại vệ tinh định ném ra ngoài cửa sổ để tiêu hủy chứng cứ. Tuy nhiên đúng lúc này cánh cửa ầm vang nổ tung vào trong. Chỉ thấy một tàn ảnh dịch chuyển tức thời đến trước mặt hắn. Xem một tập vẫn chưa đã. Góc dưới bên trái video ghi mở trang chủ còn vài tập nữa đó.